Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình. Đây là phần 2 của nội dung tham quan trại rắn Đồng Tâm. Thì trong nội dung lần này mình sẽ giới thiệu với các bạn là các cái bạn rắn còn lại trong trại rắn Đồng Tâm thì có một bể chuyên nuôi rắn lục và một bể chuyên nuôi các loại rắn nước. Thì sau đó mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan một vòng phòng tiêu bản và cuối cùng là phòng bán các sản phẩm của trại rắn Đồng Tâm. Ok vậy ha, mời các bạn đi theo mình. Ok, bên kia là chuồng để nuôi rắn lục kìa. Tại vì mình không biết tại sao nhưng mà ở trại rắn Đồng Tâm thì có lúc mình thấy có rắn lục, có lúc thì mình không thấy. Nên mình không biết là ở đây nuôi như thế nào ấy. Để mình dẫn các bạn sang bên cái bể rắn lục cho các bạn xem. Hồi trước các bạn có nhớ có một cái bạn ba ba mà bạch tạng rất là bự không? Bây giờ thì không thấy bạn ở đâu nữa cả. Còn bên kia có một cái bể rất là lớn nữa. Thì không biết là đang nuôi bạn ba ba nào. Đây, bể rắn lục ở bên này này các bạn. Đây là mấy cây me tây. Mấy cây này mình rất là thích luôn á. Tại vì cây me tây này có cái tán rất là rộng. Che ánh sáng khoảng tầm 50% nên là cái phần gốc của cây me tây này để ghép lan rất là đẹp. Khi nào khu vườn của mình thì mình sẽ trồng rất là nhiều me tây. Tại vì các bạn thấy rồi đó, cây me tây nó sẽ có cái gốc và một cái tán rất là rộng. Bên này không có rắn lục đuôi đỏ nữa. Để mình đi xung quanh xem nào. Có một bạn rắn ráo bụng vàng vừa mới ở đây xong. Bạn ấy chui vào trong mất tiêu rồi. Như các bạn đã biết rồi đó, rắn ráo rất là nhanh. Bình thường ban ngày các bạn mà đi ra vườn hay đi ra rẫy, các bạn mà nhìn thấy rắn ráo bụng vàng, các bạn chưa kịp nhìn thấy luôn là rắn nó đã chạy mất tiêu rồi á. Không thấy bạn rắn nào cả. Bên kia có một bạn rắn ráo bụng vàng nhỏ kìa. Đây là rắn hổ ngựa này các bạn. Bên này có một bạn rắn hổ ngựa này các bạn thấy không? Bạn ấy đang bò dưới cỏ đó, bò vào trong cái hầm rồi. Bạn ấy bò sang phía bên kia rồi. Tại vì thường rắn mà nằm ở trong cỏ rất là khó để mà thấy. Để mình xem bên này có rắn gì không. Ê, có một bạn rắn roi. Các bạn hay hỏi mình nè. Rắn roi hay còn gọi là rắn lá nè. Các bạn thấy không? Bạn này nhìn rất là ghê đúng không? Có cái mặt rất là nhọn, nhìn rất là dữ. Đó. Đây một bạn này. Kia một bạn này. Có một bạn vừa mới leo lên cây nhưng mà mất tiêu rồi. Ở đây có một bạn rắn roi mỏ không dài này. Thì có thể bạn là Nasuta nha. Rắn roi Nasuta. Còn bên kia là rắn roi Prasina. Còn bên kia lại là một bạn mỏ dài nữa thì có thể là rắn Prasina. Thì như các bạn đã biết rồi đó, lần trước mình có tiếng của mấy bạn bầu trao hay còn gọi là khứu đầu trắng. Hôm trước đi núi Dinh mình có nói cho các bạn biết là ở Việt Nam có mấy loại rắn roi rồi đó. Prasina, Nasuta với lại bạn rắn roi mắt đỏ vừa được công bố thì ở đây có 2 loài rồi này. Và ở Tiền Giang thì có cả cái loài kia luôn, nên là nếu mà may mắn thì các bạn có thể gặp cả 3 loài ở một địa điểm luôn. Mấy bạn bồ trao kia ở nhà hay ở rừng cũng ồn ào y chang nhau vậy đó. Bây giờ qua bể bên kia coi có rắn gì không nha.
Bên này thì mấy bạn công kêu, bên kia thì mấy bạn khứu kêu. Bên kia có một bạn rắn nước, các bạn nhìn thấy không? Rắn nước này cũng phức tạp lắm, có nhiều loài lắm. Mình thì mình không nhớ chính xác tên ngay tại một thời điểm đâu. Nếu mà lát nữa mình về mình dựng video thì mình sẽ để cái tên để cho các bạn quan sát cho nó dễ. Ok, bây giờ đi sang bể bên kia đi, xem có bạn rắn nào ở bên bể bên đó không. Hy vọng là bên này có rắn lục xanh đuôi đỏ các bạn. Ý, có này. Bên này có quá trời rắn lục xanh đuôi đỏ luôn. Đây rồi. Các bạn nhìn thấy các bạn rắn lục xanh đuôi đỏ đang nằm ở trên cành cây không? Thường thì rắn lục xanh đuôi đỏ mà mình hay quay cho các bạn xem đó thì nó sẽ có màu xanh xanh lá cây, đúng không? Nhưng mà nó có một cái đặc biệt đó là các cái con rắn lục xanh đuôi đỏ ở miền Tây Nam Bộ ấy, thì nó sẽ có một cái màu ngã sang màu vàng như thế này. Mình cũng không biết giải thích như thế nào, nhưng mà cứ ở một cái khu vực khác, một cái vùng khác thì rắn nó sẽ có những cái đặc điểm khác biệt. Ở dưới này là rắn nước này, bên kia là rắn nước này, rắn nước đốm vàng này. Bên này là rắn ráo bụng vàng. Ở đây có một số bạn rắn lục xanh đuôi đỏ rất là to luôn. Ở giáp biên phần cái mạn mà phía bên giáp Campuchia đó thì có cả rắn lục xanh đuôi đỏ nhưng mà mắt màu đỏ nữa cơ, nhưng mà không phải rắn lục mắt ruby nha, mà cái mạn ở phía giáp biên đó thì có những cái kiểu hình khác với rắn ở trong nội địa Việt Nam, nhưng mà khi mà đếm vảy ra thì nó vẫn là rắn lục xanh đuôi đỏ. Nó chỉ có một số các cái đặc điểm khác chút xíu như vậy thôi, nhưng mà nói gì thì nói, nhưng mà đây là một cái nhóm rắn mà nó tương đối phức tạp, nên là nhìn qua cái hình thái bên ngoài đó thì cũng không thể nào mà khẳng định 100% đó là rắn lục gì được. Bên này có mấy bạn rắn lục nằm ở phía cạnh ngoài này, còn phía bên dưới kia có một bạn rắn lục cực kỳ bự luôn. Các bạn nhìn thấy không? Bạn đã có một cái đầu to khủng khiếp. Bình thường ấy, đối với các cái cá thể mà nhỏ như thế này, nếu mà các bạn để ý thì các bạn sẽ thấy có một số bạn đực nhỏ, thì mấy bạn này cắn ấy, khi mà các bạn nhập viện thì cái khả năng các bạn phải sử dụng huyết thanh thì nó thấp thôi. Còn với một số cá thể mà lớn như thế kia kìa, mấy bạn rắn cái mà bự gần bằng cổ tay như kia, nếu mà cắn các bạn thì các bạn hiểu là các bạn đang gặp phải vấn đề gì rồi ha. Đó là một cái vấn đề rất là lớn, rất là nghiêm trọng. Ở đây thì có cả rắn nước, rắn ráo bụng vàng, rắn lục xanh đuôi đỏ ở trong một cái bể như thế này luôn. Bên này còn một bể nữa. Bên này thì đa số đều là rắn ráo bụng vàng và rắn hổ ngựa. Có lẽ bên bể này là bể để nuôi và là thức ăn của rắn hổ chúa phía bên kia. Ok, bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi xem một cái căn phòng đặc biệt khác. Ý, ở dưới này có một bạn rắn râu này các bạn. Các bạn nhìn thấy không? Lúc nãy giờ mình nhìn như là khúc cây mục, nhưng mà bây giờ nhìn kỹ xuống thì bạn này là bạn rắn râu. Rắn râu này thì ở phía miền Tây Nam Bộ có rất là nhiều. Bạn này là một cái bạn cũng rất là đặc biệt. Mình sẽ dành riêng một cái nội dung để mà nói về bạn này cho các bạn nghe. Bạn này là một loài rắn khá là thú vị, hiền, có râu, thức ăn chính là cá. Bạn ấy có một cái lớp vảy nhám y như là rắn rầm ri cóc mà mình đã làm nội dung cho các bạn nghe rồi đó. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn sang một cái căn phòng rất là đặc biệt, là một cái phòng trưng tiêu bản của tất cả các bạn rắn này và các cái loại rắn hiếm khác nữa. Bây giờ đi qua bên phòng tiêu bản ha. Phòng tiêu bản nằm ở phía bên kia kìa. Một lát nữa thì mình sẽ quay gần lại xem mắt và vảy của mấy bạn này có gì đặc biệt không. Tại vì các bạn ấy đang nằm quấn vào nhau như thế này thì mình không thể nào mà mình quan sát những cái chi tiết nhỏ được, nên là sẽ phải dùng máy khác đó để zoom lại gần để xem các cái đặc điểm trên cơ thể. Bên này là phòng trưng bày các cái tiêu bản liên quan đến thú của miền Tây Nam Bộ, của khu vực Tiền Giang này, rồi các cái loài rắn mà trại rắn đã nuôi hoặc là đã sinh sản thành công, hoặc là
các cái chế phẩm liên quan đến y học từ các cái loại rắn. Thường thì đi vào các cái phòng tiêu bản ấy, nó sẽ có mùi hóa chất. Thường thì sẽ là cồn hoặc là phọc môn, vì vậy nên là các bạn nên đeo khẩu trang vào ha, để mà các cái hóa chất đó nó khuếch tán ở trong không khí thì nó sẽ không ảnh hưởng gì đến bạn. Phọc môn thì nó rất là ảnh hưởng. Và thêm một cái lưu ý nữa khi mà vào trong phòng tiêu bản, các bạn không nên chạm vào các cái hiện vật, tại vì các hiện vật mà được lưu giữ như thế này á, thì được sử dụng một số loại hóa chất không có lợi cho con người, có thể là một số loại chất kim loại nặng thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe. Vì vậy nên là khi mà các bạn vào trong phòng tiêu bản, các bạn tham quan ấy, các bạn nên đi thôi, nên đi và quan sát thôi, các bạn không nên đụng chạm hoặc là có những cái hành động để mà thử xem là cái tiêu bản đó nó có thật hay không á, nó sẽ không tốt cho sức khỏe của các bạn. Ở đây là rắn ri voi này, hay còn gọi là rắn bồng voi này. Thì như các bạn đã biết thì rắn ri voi đã được nuôi sinh sản thành công và nuôi thương phẩm ở Việt Nam từ rất lâu rồi. Bên dưới là trứng của đà điểu. Đây là rắn cặp nong, rắn mai gầm. Ở cái bể đầu tiên khi mà mình quay cho các bạn ngay ở phía bên phải từ ngoài cổng vào đó, thì các bạn đã thấy bạn rắn cặp nong này rồi đúng không? Đây là một bạn rắn hổ chúa nhỏ. Bạn này thì nhỏ thôi. Đây là một bạn trồn mướp, hay còn gọi là cầy mướp đó. Phía bên dưới này là rắn hổ hành và rắn hổ ngựa. Bên này là bạn rắn trung, hay còn gọi là rắn hai đầu đó. Ở đây lưu giữ rất là nhiều các cái tiêu bản, nhưng mà thường ấy, tiêu bản thì nó sẽ bị mất màu, tại vì khi mà ngâm vào phọc môn hoặc ngâm vào cồn thì cái hóa chất đấy nó sẽ làm thay đổi cái màu, cái sắc tố da của các cái loại rắn. Vì vậy nên là các bạn phải nắm được những cái dấu hiệu nhận biết chính để mà nhận biết đó là con rắn gì ha. Còn đây là tiêu bản của rắn hổ hành này. Khi mà nhìn vào tiêu bản rắn hổ hành ấy, bạn này bị mất màu hoàn toàn rồi. Bây giờ là màu trắng và màu vàng rồi. Thì các bạn nhìn mặt của bạn rắn hổ hành này này, không thể nhầm vào đâu được đúng không? Bên dưới này là rắn đước, rắn rừng ngập mặn. Wow. Ok. Đây mình sẽ nói nhiều hơn về cái bạn rắn này cho các bạn nghe. Thì cái con rắn này ấy, hay còn gọi là rắn Boiga dendrophila, hay còn gọi là rắn rào, rắn đước, rắn rừng ngập mặn. Thì cái loài này ấy, trước đây khi mà người Pháp người ta sang người ta nghiên cứu, người ta thực địa ở Việt Nam ấy, thì người ta có ghi nhận cái loài này có sống ở cái rừng ngập mặn của Việt Nam. Nhưng mà sau cả gần 100 năm như vậy á, thì không có ai nhìn thấy cái loài rắn này thêm một lần nào nữa. Và cái loài rắn này thì phân bố rất là nhiều ở Thái Lan. Vì vậy nên là đây là một cái dấu hỏi rất là lớn. Thì kể cả mình luôn, mình đi cũng nhiều nhưng mà mình chưa bao giờ mình thấy cái loài rắn này ở trong tự nhiên. Và cái sinh cảnh sống của cái loài rắn này và ở bên Thái Lan ấy, nó giống y hệt như nhau luôn. Như các bạn đọc ở đây này. Ở đây cái thông tin nó rất là chính xác nha. Tên khoa học là Boiga dendrophila này, phân bố Đông Nam Á này, nơi sống rừng đước, đầm lầy, rừng ngập mặn, thức ăn chim, chuột, trứng chim, các loài bò sát. Đó, thì và cái phần độc luôn này là loài rắn được xếp vào loại có độc nhẹ. Đúng là loài này có độc nhẹ thật. Khi mà bị rắn này cắn thì các bạn sẽ không có bị ảnh hưởng đến tính mạng, không có bị nguy hiểm tính mạng, nhưng mà các bạn sẽ bị sưng rất là to. Và nếu mà các bạn mà để cái loài rắn này ngoạm lâu ấy, giống như rắn hoa cỏ cổ đỏ thì các bạn mới bị trúng độc. Còn nếu mà các bạn bị cắn sơ qua thì các bạn sẽ không bị trúng độc. Và ở Trại Rắn Đồng Tâm có một mẫu vật của cái loài này. Thì mình nghĩ là ở cái thời điểm trước đây thì chắc chắn là tiêu bản này sẽ không phải là tiêu bản mà nhập rắn ở bên Thái Lan về. Vì vậy nên là mình tin vào cái mẫu vật này và mình cũng nghĩ là loài này có ở Việt Nam. Nhưng mà do lâu không ai nhìn thấy cái loài rắn này ở Việt Nam nữa nên là mọi người cho rằng nó đã tuyệt chủng ở Việt Nam rồi. Còn đây là rắn hổ ngựa. Đây là rắn hổ ngựa này. Rồi ở đây là rắn lục xanh đuôi đỏ này. Nhưng mà rắn lục xanh đuôi đỏ này gầy quá nên là nhìn không có ra luôn đó các bạn. Bên này là trứng của cá sấu.
Cá sấu thì đã sinh sản thành công ở Việt Nam rất là lâu rồi đúng không? Bên này là rắn cặp nia hay còn gọi là rắn khúc đen khúc trắng đó. Thì tất cả các cái màu ở trên cơ thể đã bị thay đổi rồi này. Nhưng mà nhìn vào cái cấu trúc quang ở trên cơ thể thì các bạn có thể nhận dạng được. Đây là rắn cặp nia nam liền đúng không? Bên này là rắn roi. Vừa mới xong các bạn vừa xem các bạn rắn sống ở ngoài kia thì ở trong này có tiêu bản của mấy bạn rắn này luôn. Bên này là rắn gì đây? Có vẻ đây là rắn rào xanh đó các bạn. Ở đây đang không để cái biển ở đây nên là mình không biết chính xác, nhưng mà nhìn vào cái cấu hình đầu và cơ thể thì đây là rắn rào xanh rồi. Đây là rắn lục mỏ giỏ Racina, đúng rồi. Tên khoa học của cái loài này cũng đúng luôn này. Trên này mất cái bảng mất tiêu rồi nên là mình chỉ đoán qua cái cấu trúc đầu, cấu trúc cơ thể thôi ha. Đi tiếp ha. Lúc nãy mình có chỉ cho các bạn xem có một cái bể của Baba đó, cua đinh này. Thì hồi trước bạn cua đinh này lớn lắm, bự, cực kỳ bự luôn. Và bạn là một con cua đinh bạch tạng, đẹp, cực kỳ đẹp. Nhưng mà không biết là do bệnh hay là do vấn đề gì về sức khỏe mà bạn ấy chết mất tiêu rồi. Nên bây giờ bên trại rắn làm thành tiêu bản và trưng bày ở đây. Bên này là tiêu bản của chăn con mới nở này các bạn. Ở đây có một tiêu bản chăn 2 đầu này. Đây là một cái tiêu bản rất là đặc biệt. Khi mà nuôi sinh sản số lượng lớn thì sẽ sinh sản ra những cái cá thể đột biến như thế này. Nếu mà bạn này mà sống thì bạn này rất là đẹp luôn. Phía bên dưới này là rắn lục dây cương. Tức là những cái tên địa phương này đã được dùng ở miền Tây Nam Bộ rất là lâu rồi. Thì bình thường á, tên phổ thông của loài này là rắn leo cây. Thì ở Việt Nam có 3-4 loài rắn leo cây gì đó. Còn ở đây thì Dendrilla pictus, tức là rắn leo cây pictus này. Còn đây là rắn lục cườm. Đây là cái loài mà hay bị chết oan đó các bạn. Thường chui vào nhà bị nghĩ là có độc và bị đập chết. Thì đây là tiêu bản của rắn cườm. Thường gọi rắn cườm để cho mọi người bớt cái nỗi sợ đối với cái loài này đi. Còn nếu mà gọi là rắn lục cườm thì hơi quá đáng nha. Đây là một loài rắn nước thôi chứ không phải là rắn độc, nên gọi là rắn lục thì hơi quá đáng. Còn đây là tiêu bản của thằn lằn nhà, các bạn thấy không? Có 3 tiêu bản của thằn lằn nhà ha. Đây là tiêu bản của house gecko hay còn gọi là thạch sùng hay còn gọi là thằn lằn nhà. Đây là tiêu bản của rắn râu. Mình sẽ làm trong một nội dung khác ha. Phía bên dưới này là tiêu bản của rắn ráo bụng vàng. Phía bên dưới này là rắn hổ ngựa. Đây là tiêu bản của rắn ráo trâu hay còn gọi là rắn hổ hèo, ở miền Tây thì gọi là rắn hổ hèo. Bên trên này là tiêu bản của rắn hổ mang. Bên trên này là tiêu bản của rắn vú nàng hay còn gọi là rắn đòn cân. Thì ra cái tên địa phương của loài này là rắn vú nàng hay còn gọi là rắn đòn cân. Đây là một loài rắn hổ. Có thể nói đây là sao lại là Oligodon? Tại sao lại là rắn khiếm? Mình sẽ chụp hình của cái bảng thông tin này và cái loài rắn để mình xem lại. Nếu mà rắn khiếm thì sao lại gọi là rắn vú nàng nhỉ? Tại vì tên này rất là cũ rồi nên là sẽ sử dụng rất là nhiều tên địa phương và cũ nữa, nên là mình hơi bị bất ngờ đó. Bên này là tiêu bản gấu ha. Tiêu bản gấu rất là lớn. Thường thì các bạn hay hỏi là trời ơi sao cái tiêu bản đó lại xấu như vậy? Thì mình giải thích cho các bạn nghe đó. Đó là tại mỗi thời điểm thì cái khoa học kỹ thuật về ướp xác nó lại khác nhau. Và tại mỗi thời điểm ấy thì sẽ có cái công nghệ làm tiêu bản khác nhau. Thì đây là những cái tiêu bản mà đã làm ra cách đây mấy chục năm rồi. Nên là về cái chất lượng này, về kỹ thuật này, về nhân sự, tất cả mọi cái yếu tố đó nó quyết định đến cái
sự hoàn hảo của một cái tiêu bản. Thì vì một lý do nào đấy, hoặc là gấu bị bệnh hoặc là bị một cái vấn đề gì về sức khỏe thì gấu mới bị chết, và người ta muốn lưu giữ cái tiêu bản này lại để phục vụ cho công tác bảo tồn hoặc là giáo dục. Thì đồng ý là con gấu chết là không tốt, nhưng mà con gấu chết để làm tiêu bản và làm tiêu bản để giáo dục như vậy thì con gấu nó sẽ chết có ý nghĩa. Thì các bạn thông cảm cho các nhà khoa học đi trước ha, tại vì tại mỗi thời điểm thì cái điều kiện nó sẽ khó khăn khác nhau, thì sẽ làm ra những cái tiêu bản nó hoàn hảo, cái mức độ hoàn hảo nó khác nhau. Bên này là rắn bông súng này, rắn chầm quạp Ý. Tên khoa học là Calocelasma rhodostoma. Vậy là trước đây ấy, mình có đăng một cái bài viết cái bảng của rắn chầm quạp này nó bị sai, do lâu rồi không có cập nhật cái tên của cái loài này, và sau khi mà danh pháp nó bị thay đổi đi rồi ấy, thì cái đó nó còn không còn đúng nữa. Nhưng mà bây giờ thì đã thay đổi hết rồi. Vậy là cái loạt bản này thì đã có một cái chuyên gia nào đấy tham vấn và thay đổi lại tất cả những cái bảng này để cho cái thông tin nó chính xác lại rồi ha. Thì nếu bây giờ các bạn mà đi xuống chợ rắn Đồng Tâm thì các bạn sẽ có những cái thông tin rất là chính xác như thế này này. Ví dụ như là tên khoa học Calocelasma rhodostoma, đây là một cái chi đơn loài, có nghĩa là cái loài rắn này chỉ có một loài trong cái chi này thôi. Phân bố Việt Nam, Thái Lan, Malaysia, Lào, Campuchia, Ấn Độ này. Nơi sống rừng ven biển, bụi tre, đất nông nghiệp, vườn cây, ăn quả, đồn điền, thức ăn ếch nhái, loài gặm nhấm, chim và các loài rắn khác. Sinh sản đẻ từ 13 đến 30 trứng, khoảng 35 cho đến 49 ngày nở. Thì chuyên gia này không có nuôi nên là thông tin nó cũng chưa được chính xác ha. Tại vì thường các cái chuyên gia mà nghiên cứu thì người ta không có nuôi rắn, nên người ta sẽ không có nắm được chính xác cái sinh sản sinh trưởng. Đẻ từ 13 đến 30, mình cho sinh sản gần 50 trứng, khoảng 35 đến 49 ngày nở. 49 ngày chưa thể nở được, rắn chầm quạp phải sau 60 ngày mới nở được nha. Thì cái thông tin này nếu mà các bạn sử dụng các thông tin trên này, các bạn cần phải kiểm chứng lại thêm một lần nữa. Tuổi thọ khoảng 5 năm. Mình đã nuôi những con chầm quạp có tuổi thọ trên 5 năm rồi, hiện tại là trên 5 năm rồi, vì vậy nên là cái tuổi thọ như thế này cũng không chính xác ha. Bên dưới này là tiêu bản rắn hổ mèo. Đây là tiêu bản rắn ri cá, tiêu bản rắn hổ mèo, tiêu bản rắn hổ mèo. Đây là tiêu bản của rắn ri cóc, hay còn gọi là rắn rầm ri cóc, một loài rắn đã biến mất khỏi Việt Nam khá lâu rồi. Và ở miền Tây thì bây giờ chỉ còn 1-2 người còn nhìn thấy và bắt được con rắn này thôi. Đây là một cái tiêu bản của một con rắn rầm ri cóc cũng khá nhỏ, không có to lắm. Đây chỉ là một con rắn baby thôi ha. Như các bạn xem, mình có làm một cái nội dung cho các bạn xem đó. Mình có một con rắn rầm ri cóc rất là to, khoảng tầm 5-6 kg. Rắn nước như lúc nãy bên ngoài các bạn đã xem rồi. Rắn hổ mèo, rắn chun hay còn gọi là rắn ống đuôi đỏ, đúng rồi đó. Bạn này có một cái đuôi màu đỏ, rắn biển, đèn biển. Thì có thể là cái mẫu vật này được sưu tầm ở mạn Cần Giờ hoặc là các cái các cái vùng cửa biển thì sẽ đưa về đây. Bên dưới này là rắn hổ hồng hay còn gọi rắn hổ lửa. Đây là một loại rắn nước nhưng mà có màu đỏ và cũng bành mang phô trương, nên người dân địa phương gọi là rắn hổ hồng để cảnh báo cho các bạn nhỏ đó là rắn hổ và đừng có đụng vào. Ok ha. Đó là cái cách mà để cảnh báo. Ở đây có một tiêu bản rắn hổ chúa rất là lớn. Wow, có vẻ đây là một cái tiêu bản mới được làm. Rắn hổ chúa, rắn hổ mây. Con rắn này rất là lớn ha. Các bạn nhìn vào đây thì các bạn có thể thấy được cái kích thước của body này. Và cái người mà làm ra cái tiêu bản này á, người ta dựa vào cái hành vi bành mang phô trương của một con rắn hổ chúa để người ta mô phỏng lại. Vì vậy á, nên là mang con rắn hổ chúa bao giờ nó cũng bành dọc như thế này. Còn các cái con hổ mang bình thường thì nó sẽ bành tròn ra như này. Thì đây là những cái đặc điểm khi mà nhìn vào tiêu bản các bạn sẽ nhận dạng được ngay đó là rắn gì. Nó không thể nhầm lẫn vào đâu được ha. Rắn hổ mèo, chăn đất, rắn nước, rắn ri voi. Đây có một bạn là rắn ri cóc hay còn gọi là rắn kỳ mòn. Kỳ mòn này là tên địa phương từ xưa lắm rồi á.
Bạn này có một cái bộ da nhám y như da cóc vậy đó, nhám hơn nữa, da cóc không có xi nhê gì hết. Rắn kỳ mòn, rắn hổ lại là rắn ráo đó các bạn, rắn hổ hành. Dưới này là rắn gọi là rắn ráo trâu bông, rắn hổ trâu bông, hay còn gọi là long thừa núi đó. Ở miền Tây thì gọi là rắn long thừa núi, hoặc là hổ vẹn đá thì là loài này, ri cá. Bên này có một số tiêu bản của chim. Bên này cũng không có gì đặc biệt. Đây là đẻn biển. Đẻn đây là một loài đẻn khác ha, có gai ở bên phía dưới bụng này. Rắn hổ mèo, rắn hổ hồng, rắn hổ mang đất, rắn ri voi trắng, rắn lác. Rắn lác cũng là một loại rắn nước luôn, rắn nước bụng đỏ đó các bạn. Còn đây là rắn chun đỉa. Đây là một loài lưỡng cư. Đây là một loài ếch giun chứ không phải là rắn nha. Các bạn đừng có nhầm lẫn rắn chun đỉa này là rắn nha. Rắn hổ mang. Đây là tiêu bản hổ. Tiêu bản hổ thì bạn hổ này khi mà làm tiêu bản xong rồi thì hơi mập ha. Còn lý do tại sao thì lúc nãy mình vừa mới giải thích cho các bạn rồi đó. Rắn ăn trứng thoi. Mình sẽ chụp hình cái tiêu bản này lại, tại vì mình nhìn bản này cũng rất là lạ. Mình sẽ chụp cái thông tin này lại, tại vì bản này rất là lạ với mình. Rắn chầm quạp, rắn lục lá khô đó, Calocelasma rhodostoma đó. Ok ha, thì mình vừa mới tham quan xong cái phòng tiêu bản của chợ rắn Đồng Tâm. Thì đa số các cái loại rắn mà có ở miền Tây Nam Bộ thì đều có sưu tập về đây hết để mà làm tiêu bản, làm mẫu vật để mà nghiên cứu này, để phục vụ cho công tác triển lãm, học tập và giáo dục. Thì bây giờ mình sẽ đi ra phía bên ngoài đi. Có lẽ là chợ rắn Đồng Tâm như vậy là hết rồi đó. Sẽ có một cái khu nuôi rắn hổ chúa này, một khu nuôi rắn lục xanh đuôi đỏ này, một khu nuôi rắn ráo và rắn hổ ngựa. Bây giờ mình sẽ sang cái phòng trưng bày các cái sản phẩm mà đã được chợ rắn Đồng Tâm nghiên cứu và sản xuất ra thành phẩm, để xem là chợ rắn Đồng Tâm sản xuất ra những sản phẩm gì ha, và có lợi cho sức khỏe như thế nào. Thế bây giờ mình mời các bạn qua bên chỗ phòng trưng bày sản phẩm. Và từ đây nếu mà ra bên ngoài kia mà mình thấy có mình quên mất, ở phía bên kia có một nhà nuôi trăn. Mình sẽ dẫn các bạn sang bên đó để xem cái khu nuôi nhốt trăn của chợ rắn Đồng Tâm. Thì đây có lẽ đây là một cái khu mà nuôi trăn để làm nguyên liệu để sản xuất dược liệu đó. Ok, đi. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn sang bên khu nuôi trăn ha. Có lẽ đây là một cái khu mà nuôi trăn để mà làm nguyên liệu để sản xuất dược liệu đó, các cái loại thuốc liên quan đến trăn rắn đó. Ở bên này có một bạn gì đây? Bạn cá hả? Ồ, cá sấu hỏa tiễn thôi, không có gì đặc biệt. Để mình dẫn các bạn vào xem trăn luôn đi ha. Nhà nuôi trăn này các bạn. Nắng ơi là nắng. Wow, phòng nuôi trăn ở đây rất là mát mẻ luôn đó các bạn. Không khí rất là thoáng, sạch sẽ. Bạn nào nuôi trăn chắc các bạn biết kiểu đột biến này đúng không? Đây là đột biến Ivory, hay còn gọi là đột biến Ivory là ngà voi đúng không các bạn? Thì bạn trăn này sẽ có cái màu trắng ngà giống như màu ngà voi vậy đó. Đây là trăn đất đột biến nha. Bên kia là trăn đất bình thường này các bạn này. Hai bạn này khá là to, khoảng tầm 7-80 kg. Này các bạn coi này. Tay của mình chỉ bằng phần đuôi của bạn trăn này thôi. Còn cái phần body của bạn ấy thì to hơn bắp đùi mình luôn đấy. Đi vòng qua phía bên này đi ha, để xem các cái bạn trăn nhỏ. Đây là
Có lẽ đây là chăn sinh sản, còn đây là chăn hậu bị và chăn đang nuôi lớn. Bây giờ đang là đầu mùa sinh sản á, nên là chăn có lẽ là đã bắt đầu nhịn ăn rồi đó, và di chuyển nhiều hơn ở trong chuồng để tìm bạn tình. Bên này là chăn gấm này các bạn. Chăn gấm hay còn bị nhầm lẫn là con nưa đó các bạn. Hình như các bạn thấy rồi đó, ở đây chỉ có hai loại chăn thôi, đó là chăn gấm và chăn đất. Một trại rắn lớn nhất Việt Nam như thế này mà còn không có con nưa, vậy thì các bạn lấy đâu ra con nưa mình cũng không biết nữa. Rất là vô lý ha. Thực ra con nưa không có thật, vì một số báo đài tung cái tin đó ra và rất là nhiều người tiếp cận với cái thông tin đấy, và họ tin luôn vào cái thông tin mà được các nhà báo đưa ra như vậy. Thì như vậy nó rất là nguy hiểm ha. Các cái trang báo lớn mang tính định hướng, về kiến thức, mà họ lại đưa ra những cái thông tin sai sự thật như vậy, thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lâu và rất là dài ha. Ảnh hưởng cho công tác bảo tồn, ảnh hưởng cho tâm lý của người dân bình thường, ảnh hưởng rất là lớn, ảnh hưởng mang tính toàn quốc luôn. Cái điều đó rất là nguy hiểm ha. Vì vậy nên là trước đây á, thì mọi người đọc báo để có kiến thức. Còn ở thời điểm này này, các bạn phải có kiến thức các bạn mới đọc được báo nha. Chăn đất bạn này đang bị khò khè. Thường thì chăn nó sẽ có một cái vấn đề liên quan đến phổi. Đây là chăn gấm này, các bạn nhìn thấy chăn gấm có cái hoa văn khác với chăn đất không? Khi mà nhìn gần vào thì các bạn sẽ thấy chăn gấm và chăn đất nó có các cái hoa văn khác nhau. Đây này, nếu mà nhìn ngang các bạn sẽ thấy bạn chăn gấm có các cái hoa văn giống như là các cái mắt võng đó. Còn bạn chăn đất thì cái hoa văn nó tối màu hơn này, và các cái khoang trên cơ thể nhìn nó khác hơn đó. Nhìn sơ qua là các bạn đã thấy nó khác biệt rồi. Tại vì quay qua lưới nên là mình không thể nào mà mình quay chính xác cho các bạn xem được, nhưng mà như vậy là cũng đã đủ để mà thấy cái sự khác biệt rồi đúng không? Từ cái cấu hình của mặt này, cấu hình của cơ thể thì nó đã khác rất là nhiều rồi. Ok, nói chung là mình nghĩ là Trại Rắn Đồng Tâm chỉ nuôi một cái khu trưng bày như vậy để mọi người tham quan thôi, và sẽ có 2-3 bàn chăn to như thế này để mà mọi người nhận dạng được đây là chăn thôi. Còn nuôi để mà làm dược liệu thì mình nghĩ là sẽ không nuôi ở đây, tại vì cái diện tích ở đây thì nó cũng nhỏ thôi, bình thường thôi. Trước đây á, cách đây 5-6 năm á, mình xuống đây thì mình còn được vào hẳn khu nuôi nhốt rắn hổ mang để mà làm nguyên liệu cơ. Có nhiều hổ mang nuôi ở dưới đất và xây hầm lên giống như là mô hình ở ngoài Bắc vậy đó. Nhưng mà bây giờ thì không được vào nữa ha. Bây giờ mình sẽ đi ra cái phòng trưng bày các cái sản phẩm liên quan đến rắn đi, chăn rắn, dược liệu đi. Nếu bạn nào mà đến Trại Rắn Đồng Tâm ấy, các bạn muốn selfie, các bạn muốn để lại một tấm hình, tức là mình đã đến Trại Rắn Đồng Tâm rồi ấy, thì các bạn tới đây các bạn có thể chụp hình. Đây là rắn hổ mang một mắt kính, Trại Rắn Đồng Tâm, Tiền Giang. Bên kia thì có một bức tượng của rắn hổ chúa. Có lẽ đây là biểu tượng của Trại Rắn Đồng Tâm rồi ha, rắn hổ chúa. Đồng Tâm Snack Farm, Trại Rắn Đồng Tâm. Này các bạn nhìn này, đây là các cái khoang trên cơ thể để các bạn có thể nhận dạng được rắn hổ chúa này. Cái phần mang dựng thẳng lên, đó cũng là cái đặc điểm nhận dạng của hổ chúa luôn ha. Bây giờ sẽ đi sang phòng trưng bày dược liệu để cho các bạn xem là bên Trại Rắn thì kinh doanh những cái sản phẩm gì liên quan đến động vật hoang dã ha. Còn đây là phòng trưng bày các sản phẩm liên quan đến rắn và chăn. Để đi vào trong này xem ở đây kinh doanh gì ha. Ở đây có cá vàng. Ở trong phòng trưng bày thì chắc là sẽ có các cái sản phẩm liên quan đến rắn rồi, nhưng mà
Mình có một cái nghi ngờ rất là lớn liên quan đến tác dụng của các loại rượu động vật đấy. Ở đây thì có rượu tam xà 50 độ này, rượu tam xà 50 độ, rượu tam xà 50 độ. Tam xà, tam là 3, còn xà là rắn, có nghĩa là rượu ngâm 3 loại rắn. Để mình xem trong này ngâm những loại rắn gì cho các bạn xem ha. Rượu ngũ xà này, có nghĩa là 5 loại rắn. Ở đây để mình xem trong cái bình ngũ xà này xem là có những loại rắn gì nha. Ở đây có 3 con rắn hổ mèo là một loại này, rắn lục xanh đuôi đỏ là 2 này, rắn lục xanh đuôi đỏ là bị rắn hổ mèo cắn ở trên đầu này là 2 loại này, rắn cặp nong là 3 loại này, rắn hổ ngựa là 4 loại này, rắn trung là 5 loại này. Ở đây có 5 loại rắn ở trong bình rượu này. Còn bình tam xà thì sẽ có một bạn rắn hổ mèo này, một bạn rắn lục này, một bạn rắn cặp nong. Ở đây là 3 loại rắn mà được ngâm để bán. Bên này là rượu rắn hổ mèo, rượu rắn hổ mèo, rượu rắn hổ mèo. Một bình như thế này thì sẽ có một bạn rắn hổ mèo và một cây sâm đương quy, ngâm cùng một quy cách luôn ha. Còn đây là rượu rắn 29 độ, có nghĩa là rượu đã ngâm thành phẩm rồi, không có rắn ở bên trong mà chỉ có rượu không thôi. Còn ở bên quầy phía bên kia cũng là rượu rắn. Đây, để mình giới thiệu cho các bạn thêm một số các sản phẩm Trà Đá Đồng Tâm kinh doanh ha. Đây là rượu rắn lục xanh đuôi đỏ. Một bình như vậy là sẽ có một con rắn lục xanh đuôi đỏ và một cọng sâm rắn hổ mèo. Đây là rượu rắn lục xanh đuôi đỏ này, rượu rắn hổ mèo giống như bên kia ha. Tổ yến. Đây rồi, ở bên này có cái sản phẩm liên quan đến chăn này. Cao chăn, cơ sở sản xuất thực phẩm Đồng Tâm Cao chăn. Hướng dẫn sử dụng: dùng ăn, pha để uống hoặc pha với mật ong hay với rượu. Cao chăn 500g. Cao chăn có giá là 1.800.000 đồng cho một hộp 500g hả? Bột rắn lục, bột rắn lục có giá là 110.000 đồng cho một lọ nhỏ như thế này. Ok. Cao chăn 3 triệu đồng cho 500g. Đây là cái sản phẩm mà lúc nãy mình đọc ở ngoài kia cho các bạn xem đó. Kem xoa Cobra Tox 30.000 cho một túp, tức là 30.000 cho một ống như thế này. Ở ngoài kia thì có nói là trong thành phần kem này thì có nọc độc của rắn. Thì mình không biết là tác dụng của cái sản phẩm này như thế nào ha. Gastra 45.000. Đại tràng K9, đây là một số các sản phẩm Trà Đá Đồng Tâm kinh doanh. Ok. Còn đây có lẽ là phòng thuyết trình. Ok ha, thì các bạn vừa mới tham quan xong phòng trưng bày sản phẩm của Trà Đá Đồng Tâm rồi đó. Thì ở đây có các sản phẩm liên quan đến rắn, rượu ngâm rắn các loại. Nếu mà các bạn quan tâm đến sản phẩm này thì các bạn có thể đến Trà Đá Đồng Tâm để mua. Dù sao thì các bạn đã có nhu cầu thì các bạn sẽ tìm để mua thôi. Nhưng mà có những cơ sở tự phát thì họ cũng có làm, họ bán. Còn ở đây thì các sản phẩm này được kiểm soát về chất lượng, có đơn vị bảo hộ, nên là các bạn sẽ yên tâm hơn về các cái sản phẩm như thế này. Ok vậy ha, bây giờ mình sẽ di chuyển ra ngoài đây. Có lẽ là toàn bộ Trà Đá Đồng Tâm thì mình đã review hết cho các bạn xem rồi ha. Ok vậy các bạn ha, mình vừa review tất tần tật về Trà Đá Đồng Tâm cho các bạn xem rồi đó. Các bạn tiện ghê ấy, chỉ cần ngồi ở nhà xong rồi đi tham quan tất cả các bạn rắn ở trong Trà Đá Đồng Tâm luôn. Mình nói giỡn thôi, nếu các bạn mà muốn xem các cái bạn rắn khổng lồ ở đây thì các bạn nên đến đây trực tiếp để xem thì sẽ thấy cái độ khủng của các bạn rắn này nhiều hơn. Tại vì xem qua video thì nó sẽ không được đẹp giống như là ở bên ngoài. Cái cảm nhận của các bạn nó sẽ khác hơn rất là nhiều. Vì vậy nên nếu mà có dịp thì các bạn nên đến Trà Đá Đồng Tâm một lần, nếu mà ai mà chưa đến. Còn mình thì đến đây lần thứ 3 rồi. Trước đây mình có dịp được làm việc với bác Lương, nguyên phó giám đốc Trà Đá Đồng Tâm. Thì chắc bác rất là nổi tiếng, mọi người chắc ai cũng biết rồi đúng không? Việc gì thì thôi mình xin giữ bí mật.
Chợ Rắn Đồng Tâm chỉ có cách thành phố Hồ Chí Minh 80 km thôi. Các bạn chỉ cần lái xe khoảng tầm 2 tiếng đồng hồ là các bạn đã đến đây để mà tham quan các cái bạn rắn rồi. Bây giờ đang là mùa sau dịch nên là khách ở đây cũng rất là ít, nên nếu các bạn có dịp ghé thì các bạn có thể đến ủng hộ. Vì vậy nên nếu các bạn muốn xem tận mắt các bạn rắn thì các bạn nên đến đây một lần ha. Ok, vậy ha, tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các nội dung tiếp theo. Bye bye.